Hình ảnh ghi nhận mới nhất tại đảo Babuyan, Philippines khi siêu bão Ragasa đang tiến gần cho thấy gió mạnh và sóng lớn khủng khiếp. Siêu bão Ragasa vẫn duy trì sức mạnh vào sáng sớm 22 tháng 9 khi tiến gần quần đảo Babuyan, Philippines, khiến cơ quan khí tượng quốc gia Philippines phát cảnh báo mức cao nhất về gió bão ở một số khu vực phía bắc Luzon. Theo tờ Philstar, đảo Babuyan được dự báo sẽ hứng chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của cơn bão, nơi có khoảng 19 người sinh sống. Tumigil! Oh, naitayabang. Tapi... Lagi na eh. Sa atong balay na may taytaya. Oh, may tayab na dayta. Ne? Luktabon na dayta. Oh, pigsa bagyod to yan na mo. Tumabi na. Yeah.